Phim tài liệu về cuộc đời Đàm Tùng Vận, cô gái quốc dân, vốn là một gia đình hạnh phúc gồm 3 người nhưng một tai nạn xe hơi đã thay đổi tất cả. Đàm Tùng Vận 33 tuổi có khuôn mặt baby, khiến ai cũng phải ghen tị. Ngày xưa, tuổi trẻ trở thành gánh nặng trong làng giải trí khiến cô bỏ lỡ nhiều cơ hội khi còn trẻ. Tuy nhiên, thời gian là minh chứng rõ ràng nhất. Giờ đây, cô cuối cùng cũng đã mở ra kỷ nguyên huy hoàng của riêng mình và đạt được những thành tựu đáng nể trong sự nghiệp. Lý do là, nếu thành công, lẽ ra cô có thể để cha mẹ, những người đã làm việc chăm chỉ cả đời, được hưởng thụ và tận hưởng thành quả lao động chăm chỉ của mình. Ai có thể ngờ rằng lúc này số phận lại trêu đùa một cách tàn nhẫn. Một vụ tai nạn xe hơi bất ngờ đã tàn nhẫn ảnh hưởng đến sự bình yên của gia đình, trong phút chốc đã phá vỡ hạnh phúc ban đầu. Những thăng trầm và khó khăn trên đường đi của Đàm Tùng Vận có thể được nhìn thấy bởi bất cứ ai có con mắt sáng suốt và tổn thương trong lòng. Chính xác thì chuyện gì đã xảy ra trong vụ tai nạn xe hơi này? Gia đình hạnh phúc. Năm 1990, Đàm Tùng Vận sinh ra ở một góc khuất của Tứ Xuyên. Cô sinh ra trong một gia đình bình thường nhưng đầy yêu thương. Tuy điều kiện gia đình không khá giả nhưng bố mẹ cô luôn yêu thương và chăm sóc cô bằng mọi cách có thể. Trong không khí gia đình như vậy, tuổi thơ của Đàm Tùng Vận tràn ngập sự ấm áp và hạnh phúc. Đàm Tùng Vận đã được tắm trong tình yêu thương của cha mẹ từ khi còn nhỏ. Mỗi dịp lễ hay sinh nhật, cô luôn nhận được những món quà được bố mẹ chuẩn bị kỹ càng. Lớn lên trong một gia đình như vậy, hạnh phúc dường như là điều đương nhiên. Mỗi tâm trạng thất thường của cô đều không thể thoát khỏi con mắt của bố mẹ, và điều tiếp theo là sự quan tâm, an ủi của họ. Trong sự quan tâm như vậy, Đàm Tùng Vận dần trưởng thành, tính cách sôi nổi, vui vẻ, luôn lễ phép với người thân, bạn bè, chiếm được tình cảm của mọi người xung quanh. Niềm vui và sự tự tin của cô dường như là bẩm sinh, khiến mọi người không khỏi thở dài rằng một đứa trẻ như vậy thực sự là một món quà của ông trời. Đàm Tùng Vận, 10 tuổi, đầy tò mò và thích thú với thế giới. Cô bé có niềm đam mê mãnh liệt với mọi thứ. Trong số rất nhiều sở thích của cô, khiêu vũ chắc chắn là sở thích của cô. Bất cứ khi nào có một chương trình ca múa nhạc trên TV, cô bé đều không thể không lắc lư theo nhịp điệu và thậm chí còn biểu diễn một màn ngẫu hứng cho bố mẹ xem. Cha mẹ của Đàm Tùng Vận đã nhìn thấy sở thích này trong mắt họ và ghi nhớ nó. Họ biết rằng sở thích của trẻ là tài sản quý giá cho sự phát triển. Vì vậy, khi Đàm Tùng Vận vào trường trung học cơ sở, họ đã đưa ra một quyết định quan trọng gửi cô đến một trường nghệ thuật để cô học khiêu vũ một cách có hệ thống. Mặc dù cha mẹ của Đàm Tùng Vận vô cùng bất đắc dĩ phải từ bỏ trước tình yêu khiêu vũ của con gái, nhưng họ vẫn nghiến răng nghiến lợi và quyết định để cô theo đuổi ước mơ của mình. Họ biết con đường này có thể đầy chông gai, nhưng chỉ cần con gái họ sẵn lòng, họ sẵn sàng làm chỗ dựa vững chắc cho cô. Cuộc sống ở trường múa của Đàm Tùng Vận không hề dễ dàng và việc luyện tập mỗi ngày giống như một cuộc thi với chính mình. Nhưng cô gái nhỏ này dường như sinh ra đã có quyết tâm không thừa nhận thất bại. Em tập đi tập lại từng động tác xoay người, từng bước nhảy được thầy dạy, nỗ lực hết mình. Sự kiên trì, chăm chỉ của cô nhanh chóng được thầy cô và các bạn cùng lớp ghi nhận. Họ đều nói rằng Đàm Tùng Vận không chỉ có tài năng nhảy xuất sắc mà còn có một trái tim kiên trì. Trong mắt họ, tương lai của cô bé này là vô hạn. Sự nổi tiếng của Hoan Chut Cưa đã thắp lên ngọn lửa mới trong trái tim Đàm Tùng Vận. Cô thường ngồi trước TV, theo dõi từng nhân vật, từng tình tiết trong vở kịch. Cô bị thu hút sâu sắc bởi màn trình diễn trong vở kịch và một ý tưởng táo bạo nảy ra trong đầu cô. Cô cũng muốn trở thành một diễn viên và để lại dấu ấn trên TV. Cô đã nói với bố mẹ những suy nghĩ của mình, dù biết rằng con đường này sẽ không hề dễ dàng nhưng bố mẹ cô vẫn hết lòng ủng hộ cô. Họ biết rằng trong lòng con gái họ có một ngọn lửa, nếu cô không được thử, lửa có thể sẽ tắt.
Mẹ của Đàm Tùng Vận tuy không có quan hệ gì nhưng vẫn đưa con gái đi khắp nơi và mời cô đóng một vai trong đoàn làm phim. Dù mỗi cảnh chỉ kéo dài vài phút, nhưng màn trình diễn của Đàm Tùng Vận rất bắt mắt. Khả năng diễn xuất tự nhiên và vẻ ngoài ngọt ngào của cô sớm thu hút sự chú ý của nhiều đạo diễn. Sự tự tin của Đàm Tùng Vận được khích lệ rất nhiều, mong muốn trở thành diễn viên của cô ngày càng mạnh mẽ. Sau kỳ thi tuyển sinh đại học, cô đạt được ước mơ và thi vào khoa diễn xuất của Học viện Điện ảnh Bắc Kinh, ngôi trường mơ ước của cô. Tuy nhiên, dù cô đã đỗ vào ngôi trường đã đào tạo ra vô số ngôi sao và học được nhiều kỹ năng diễn xuất này, nhưng điều này không có nghĩa là cô sẽ có thể trở thành một diễn viên một cách suôn sẻ. Trong vòng tròn này có rất nhiều diễn viên tài năng và có thể tưởng tượng được áp lực cạnh tranh mà cô phải đối mặt. Mặc dù vậy, Đàm Tùng Vận không từ bỏ bất kỳ cơ hội nào để thể hiện bản thân. Cô đi khắp nơi, tham dự nhiều cuộc phỏng vấn khác nhau với hy vọng có được một vai diễn. Nhưng thực tế luôn tàn khốc, nhiều đoàn phim đã từ chối cô vì vẻ ngoài quá non nớt. Khuôn mặt trẻ thơ trở thành trở ngại trong sự nghiệp diễn xuất, khiến cô liên tục gặp bế tắc khi thử sức với nhiều vai diễn khác nhau. Trong những năm đại học, Đàm Tùng Vận phải chật vật tìm việc làm. Cô đã thử sức với nhiều vai diễn khác nhau nhưng luôn không thể có được nhiều cơ hội diễn xuất hơn do hạn chế về ngoại hình. Điều này khiến cô cảm thấy vô cùng chán nản và bất lực, nhưng cô không từ bỏ ước mơ của mình. May mắn thay, bố mẹ cô luôn là người ủng hộ cô mạnh mẽ nhất. Họ biết rằng cuộc sống của con gái họ ở Bắc Kinh không hề dễ dàng. Họ thường xuyên đi hàng ngàn dặm đến Bắc Kinh để chuẩn bị một bàn ăn thịnh soạn gồm các món ăn quê hương cho con gái. Những món ngon này không chỉ thỏa mãn vị giác của cô mà còn sưởi ấm trái tim cô. Dưới sự chăm sóc của cha mẹ, Đàm Tùng Vận cảm nhận được hơi ấm gia đình. Điều đó khiến cô bình tĩnh và lạc quan hơn khi gặp khó khăn trong cuộc sống và sự nghiệp. Năm 2010, khi có tin tuyển diễn viên Trấn Hoàn huyền thoại, Đàm Tùng Vận đã không ngần ngại tham gia cuộc cạnh tranh khốc liệt. Với sức hút sôi nổi, đáng yêu và thần thái, cô nổi bật giữa nhiều đối thủ và giành được thành công vai Phang Chani. Ngay khi bộ phim truyền hình được phát sóng, vai diễn quý tộc thuần khiết của cô đã thu hút sự chú ý sâu sắc của khán giả. Nhiều người cảm thấy buồn trước cái kết bi thảm của nhân vật trong phim truyền hình. Điều này cũng khiến độ nổi tiếng của cô tăng vọt, và ngày càng có nhiều lời mời viết kịch bản theo sau và đã đến. Sau đó, dưới sự hướng dẫn cẩn thận của đạo diễn Yoo Chun, Đàm Tùng Vận liên tiếp đóng 4 bộ phim truyền hình và cô được hưởng lợi rất nhiều từ sự hợp tác với các diễn viên tiền bối như Song Dan Đần. Sau khi bộ phim truyền hình được phát sóng, cô thậm chí còn được mệnh danh là cô gái quốc dân. Danh hiệu này chắc chắn đã để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng đạo diễn và khán giả. Dù Đàm Tùng Vận chưa bao giờ có được vai nữ chính nhưng sự nghiệp diễn xuất của cô vẫn không hề bị đình trệ. Trong những năm đó, cô nhận được nhiều dự án phim ổn định từ các đạo diễn nổi tiếng. Cho dù đó là một cái nhìn thoáng qua tuyệt đẹp trong Tìm Kiếm, một cách diễn giải tinh tế trong Ở Núi Phú Sĩ, hay một màn trình diễn cảm động trong Nhân Chứng. Mặc dù cô chỉ đóng những vai nhỏ hơn nhưng mỗi lần xuất hiện của cô đều khiến nhiều khán giả và người trong ngành nhìn thấy cô hơn sức mạnh và tiềm năng. Sự nổi tiếng của những bộ phim truyền hình này cuối cùng đã mở ra kỷ nguyên của Đàm Tùng Vận. Vai nữ chính đầu tiên của cô là trong The Best of US, đóng chung với quốc ca Lưu Hạo Nhiên. Đàm Tùng Vận 26 tuổi dù đã bước sang tuổi trưởng thành nhưng vẫn sở hữu gương mặt trẻ con đến khó tin. Chính khuôn mặt trẻ thơ này không những không khiến cô trông lạc lõng khi đóng một bộ phim cấp 3 mà còn chiếm được tình cảm rộng rãi của khán giả, như thể cô là người phát ngôn của giới trẻ thời đại đó. Việc phát sóng thành công bộ phim này đã tạo cơ hội cho sự nghiệp diễn xuất của Đàm Tùng Vận và cô bắt đầu nhận được nhiều kịch bản nữ anh hùng tập trung vào mình hơn. Tên tuổi của cô dần đi sâu vào lòng khán giả và cô trở thành nữ diễn viên đáng mong chờ. Sau đó, diễn xuất tuyệt vời của Đàm Tùng Vận trong 2 bộ phim truyền hình The Summer of the Fox và Blowing Whip
đã khiến cô ngày càng tiến xa hơn trên con đường diễn xuất và tầm nhìn. Chọn kịch bản của cô được khen ngợi cả trong lẫn ngoài. Ngành công nghiệp đã công nhận, mỗi nhân vật của cô đều sống động và ấn tượng. Tuy nhiên, trong sự nghiệp diễn xuất tưởng chừng như suôn sẻ này, Đàm Tùng Vận lại nhận phải một tin dữ đau lòng. Vào đêm giao thừa năm 2018, lẽ ra là thời điểm để gia đình đoàn tụ, ăn mừng, mẹ của Đàm Tùng Vận đã cùng bạn bè dấn thân vào con đường không thể quay lại. Tối hôm đó, họ ra ngoài đi dạo như thường lệ nhưng không ngờ gặp phải một tai họa bất ngờ. Một người đàn ông say rượu lái xe đã mất lái trên đường và tông vào người đi bộ vô tội bên đường, khiến 3 người qua đường bị thương nặng. Tuy nhiên, hung thủ đã chọn cách bỏ trốn một cách vô nhân đạo, để lại một đống hỗn độn và 3 mạng sống. Vụ tai nạn xe hơi bất ngờ này không chỉ gây chấn động xã hội mà còn khiến gia đình Đàm Tùng Vận vô cùng đau buồn. Người nhà của những người trốn thoát có thể đã nghĩ rằng có thể xoa dịu tình hình bằng tiền, nhưng họ không bao giờ ngờ rằng thảm kịch này sẽ cướp đi mạng sống quý giá của mẹ Đàm Tùng Vận. Sau khi tai nạn xảy ra, 3 người bị thương đã được những người qua đường tốt bụng đưa đến bệnh viện. Sau khi Đàm Tùng Vận biết tin dữ, cô lo lắng chạy đến bệnh viện nhưng chỉ thấy mẹ mình sắp chết và được kết nối với nhiều thiết bị hỗ trợ sự sống. Trong bệnh viện, thông báo bệnh hiểm nghèo liên tục được đưa ra. Đàm Tùng Vận và gia đình cô đang tuyệt vọng chờ đợi một phép màu xảy ra. Tuy nhiên, sau hơn 10 ngày nỗ lực cứu chữa điên cuồng, mẹ của Đàm Tùng Vận vẫn bị thương nặng và qua đời vĩnh viễn. Tin tức này chắc chắn là một cú sốc bất ngờ đối với Đàm Tùng Vận, người lớn lên dưới sự chăm sóc của cha mẹ cô, vừa mới bước vào mùa xuân trong sự nghiệp, lẽ ra cha mẹ cô đã bắt đầu tận hưởng một cuộc sống hạnh phúc sau này, nhưng họ lại bất ngờ đau khổ. Một đòn như vậy khiến cô cảm thấy đau đớn và mất mát không thể chịu nổi. Mỗi lần trong đêm khuya, tâm trí Đàm Tùng Vận lại tràn ngập những cảnh tượng đau lòng đó như một cái gai đâm vào trái tim cô, khiến cô đau buồn và không thể chấp nhận hiện thực tàn khốc này. Người bạn đang đi dạo cùng mẹ cô, một người đàn ông được cho là có tương lai tươi sáng, lại bị thương nặng trong vụ tai nạn ô tô bất ngờ này và cuối cùng phải đưa vào phòng chăm sóc đặc biệt ICU. Người tàn tật. Đây chắc chắn là một đòn nặng nề đối với gia đình đó, trụ cột của gia đình đã sụp đổ chỉ sau một đêm. Thảm họa này giống như một quả bom, phá nát gia đình hạnh phúc vốn có trong phút chốc. Người phụ nữ đang mang thai trong gia đình không may bị sảy thai do làm việc quá sức và căng thẳng tinh thần, bi kịch của gia đình lại càng thêm sâu sắc. Đối mặt với đòn bất ngờ và nặng nề này, hung thủ dường như không cảm nhận được nỗi sợ hãi và cảm giác tội lỗi đáng phải chịu. Phải đến ngày thứ 16 sau vụ tai nạn, hắn mới bị cảnh sát bắt giữ. Điều đáng phẫn nộ hơn nữa là sau khi hung thủ ra đầu thú, anh ta không chịu thừa nhận hành vi phạm tội của mình và cố gắng dùng vỏn vẹn 20.000 nhân dân tệ để giải quyết vụ việc một cách vội vàng. Cha của hung thủ càng sốc hơn, phàn nàn, vì con mà con trai tôi chỉ có thể đón Tết trong tù. Những thái độ và nhận xét như vậy chắc chắn là tổn hại thứ yếu đối với gia đình nạn nhân và không thể chấp nhận được. Mức độ nghiêm trọng của vết thương của 3 người khiến người dân đau lòng. Hành vi bỏ trốn và thái độ giải quyết vấn đề của hung thủ đã trực tiếp làm dấy lên sự phẫn nộ của gia đình nạn nhân. Họ quyết định không im lặng nữa và đưa thủ phạm Ma ra tòa để pháp luật có thể chấm dứt thảm kịch này một cách công bằng. Ai có thể ngờ rằng quá trình đưa thủ phạm ra trước công lý lại khó khăn và quanh co đến thế. Ai có thể ngờ rằng con đường đi đến công lý lại gập ghềnh như vậy, nhất là khi thủ phạm lại là thế hệ thứ hai giàu có, gia thế giàu có và xuất thân quyền thế. Thế hệ thứ hai giàu có này không chỉ có nguồn tài chính hùng mạnh mà quyền lực trong gia đình, anh ta cũng không thể coi thường. Anh ta còn có thể thuê một đội ngũ luật sư hàng đầu trong ngành để bào chữa cho mình, thậm chí còn có vẻ như có thể dễ dàng xóa bỏ tội ác của anh ta. Trong những năm sau vụ tai nạn, Đàm Tùng Vận không chờ đợi một phiên tòa công bằng mà thay vào đó, cô phải hứng chịu những cuộc tấn công ác ý và vu khống từ những kẻ trâu được thuê bởi bên kia.
Những kẻ trâu này đã tung tin đồn trên Internet, cáo buộc Đàm Tùng Vận lợi dụng cái chết của mẹ cô để công khai, thậm chí còn đổ tội cho cô nhằm mục đích đòi bồi thường bằng cách tống tiền. Những lời buộc tội và vu khống vô căn cứ này chắc chắn là sự xúc phạm lớn đến nhân cách của Đàm Tùng Vận và là sự cản trở tàn nhẫn đối với việc theo đuổi công lý của cô. Tuy nhiên, điều Đàm Tùng Vận mong muốn chỉ là một lời giải thích công bằng và lời giải thích hợp lý cho cái chết của mẹ cô. Nếu một người của công chúng khó có thể nhận được công lý khi gặp phải sự bất công như vậy thì một người dân bình thường làm sao có thể mong đợi được đối xử công bằng khi gặp phải sự việc tương tự. Vụ án cuối cùng đã khép lại sau 2 năm giằng co. Thủ phạm chỉ bị kết án 6 năm tù và Đàm Tùng Vận đã không ngần ngại quyên góp toàn bộ số tiền, bồi thường 900.000 nhân dân tệ cho những người gặp khó khăn. Sau khi trải qua sự dày vò của vụ kiện này, Đàm Tùng Vận đã không từ bỏ sự nghiệp của mình mà lại cống hiến hết mình cho diễn xuất. Với việc phát sóng bộ phim truyền hình Under the Blockade, kỹ năng diễn xuất của cô một lần nữa được khán giả công nhận. Sau đó, diễn xuất tuyệt vời của cô trong bộ phim truyền hình Nhân danh gia đình đã giúp khán giả thấy được sự hiểu biết và diễn giải sâu sắc của cô về nhân vật. Khi nhìn thấy nhân vật Ly Chiên Chiên trên màn ảnh, nhiều người đều cảm động trước diễn xuất tình cảm và chân thành của cô, nhưng ít người biết rằng đó chính là niềm khao khát sâu sắc của Đàm Tùng Vận dành cho mẹ mình. Những cảm xúc mà cô thể hiện trong phim không chỉ là nhu cầu của bộ phim mà còn là sự thể hiện những cảm xúc nội tâm thực sự của cô. Khi tham gia chương trình tạp kỹ Khát khao cuộc sống, Đàm Tùng Vận cũng nhiều lần bày tỏ nỗi nhớ mẹ sâu sắc. Dù luôn thể hiện khía cạnh lạc quan, vui vẻ ở nơi công cộng nhưng mỗi khi cô hòa nhập với những người thân thiết, những ký ức đó về mẹ sẽ vô tình hiện về trong tâm trí cô. Cô không thể tin rằng cách đây không lâu mẹ cô lại có một buổi tụ tập vui vẻ cùng bạn bè nhưng đêm đó lại xảy ra một chuyện bất ngờ. Trong khi Đàm Tùng Vận cống hiến hết mình cho công việc, cô liên tiếp đóng hàng loạt tác phẩm như Ngọc Tâm, Đi như gió, Trở về. Ở những tập này, cô một lần nữa giành được sự công nhận và khen ngợi của khán giả nhờ khả năng diễn xuất tuyệt vời cũng như sự hiểu biết sâu sắc về nhân vật. Dù đã hơn 30 tuổi nhưng cô vẫn có thể đảm nhận các vai diễn trong nhiều bộ phim thần tượng khác nhau một cách dễ dàng. Điều này chắc chắn chứng tỏ sức hấp dẫn phi thường của cô với tư cách là một diễn viên có năng lực. Người trong suốt nhỏ bé vô danh giờ đã quay lại và trở thành một ngôi sao nổi tiếng. Cô không chỉ giành được nhiều giải thưởng dành riêng cho mình mà ngày càng có nhiều người chứng kiến sự trưởng thành và biến đổi của cô. Tuy nhiên, đằng sau vinh quang này, Đàm Tùng Vận luôn có một nỗi tiếc nuối khôn tả trong lòng mẹ cô không còn được tận mắt nhìn thấy thành tích hiện tại của cô nữa. Mỗi vinh dự và tràng pháo tay mà Đàm Tùng Vận nhận được ngày hôm nay không thể tách rời sự ủng hộ và động viên thầm lặng của mẹ cô đằng sau cô. Đối với Đàm Tùng Vận, danh tiếng và thành công ngày nay có thể là vinh quang mà cô từng mơ ước, nhưng đằng sau vẻ hào nhoáng này, việc thiếu vắng sự bầu bạn của những người thân thiết nhất chắc chắn là một đòn nặng nề đối với tâm hồn cô. Cô đứng dưới ánh đèn sân khấu, tận hưởng những tràng pháo tay khen ngợi của khán giả, nhưng sâu thẳm lại có một nỗi trống trải và cô đơn khôn tả. Có thể tưởng tượng, nếu hôm nay mẹ cô có thể chứng kiến vinh quang của cô sẽ cảm thấy vô cùng tự hào và hài lòng.